Không biết là em có ok với cái đoạn này không? Tức là anh có thể làm cho nó không còn, nó không còn cái màu nữa nhưng mà nó sẽ hơi, em thử vén tóc. Em lấy này nhiều quá ạ? Đúng rồi, rất nhiều. Rất nhiều. Bây giờ nhá, em thử vén tóc theo cái kiểu thông thường này, mình xem nó có vào không bị đúng không? Chào mừng các bạn trở lại với Gear Recap. Đây là một series đặc biệt mà chúng tôi dành để tổng hợp thông tin và cung cấp tới các bạn những bình luận có giá trị. Thay vì dành mỗi ngày khoảng 15 đến 20 phút tìm kiếm thông tin ở trên internet thì các bạn chỉ cần dành 15 đến 20 phút mỗi tuần cho một video là đủ nắm bắt những gì thú vị đang diễn ra rồi. Tôi xin phép được check mic của anh Ken một chút, bởi vì sự cố âm thanh video lần trước giống như là tôi đang nói chuyện một mình chứ không phải là hai anh em đang trò chuyện cùng với nhau. Ok, đây thì mic của tôi đặt ở một chỗ hơi đặc biệt nên là Văn Hà sẽ không thể check được, nhưng mà theo những gì mà tôi thấy từ anh em quay phim thì có vẻ là chúng ta đã sẵn sàng rồi. Và chúng ta sẽ đến ngay với thông tin đầu tiên về chiếc Ford Ranger 2021 phiên bản lắp ráp. Thông tin đáng chờ đợi nhất của mẫu bán tải này đó là giá được đồn rằng sẽ rẻ đi trông thấy. Cụ thể là chiếc Ranger Wildtrak với mức giá lăn bánh chỉ 930 triệu đồng. Chuyển sang lắp ráp thì việc rẻ đi là rất là hợp về mặt logic rồi. Nhưng cái mà chúng ta cần quan tâm ở đây đó là những công nghệ cao cấp đã làm nên tên tuổi cho chiếc Ranger như là tự động giữ làn này, tự động đỗ xe hay là Adaptive Cruise Control thì bây giờ cũng sẽ bị cắt ở trên phiên bản lắp ráp. Nếu con số 930 triệu đồng trở thành sự thật thì rõ ràng là Navera phiên bản cao cấp nhất sẽ gặp một vấn đề lớn. Và đây là một điểm mà chúng ta cần quan tâm. Okay, với việc chuyển trở thành lắp ráp thì rõ ràng là Ranger cũng sẽ bị mất một chút vị thế, nhưng đương nhiên là không thể nào mất quá nhiều được rồi. Và 930 triệu thì là mức giá mà không chỉ đe dọa Navara Pronic đâu, mà ngay cả cái tên Toyota Hilux cũng sẽ gặp nguy. Và một điều mà chúng ta cũng sẽ cần quan tâm khác đó là mặc dù chuyển sang lắp ráp nhưng chiếc Ford Ranger 2021 được cho rằng sẽ có toàn bộ những linh kiện được nhập khẩu từ Thái Lan. Và như vậy thì khoảng cách giữa phiên bản lắp ráp và phiên bản nhập khẩu là không quá xa. Thị trường bán tải dạo này thật sự rất sôi động. Navara và D-Max thì mới ra mắt, Ranger thì dục dịch và giờ thì chúng ta có thêm cả BT50. BT50 em nghĩ thế nào về ngoại hình của bán tải mới ra mắt này? Ngoại hình thì em thấy khá giống với lại CX-5 và CX-8, nhưng có vẻ như là khá điệu so với những cái mẫu xe bán tải chung. Một số hình ảnh trên mạng thôi, nhưng có vẻ là tạo ra khá là nhiều tranh cãi rồi, nhưng mà anh thì cho rằng sự thay đổi này sẽ hợp lý đấy. Nó hợp lý với việc là chiếc BT50 2021 bây giờ sẽ sử dụng chung nền tảng, khung gầm và động cơ với chiếc D-Max mới. Và đây cái sự phù hợp này thì hiện giờ thì chưa thể nói ngay được, nhưng mà tôi cho rằng khi mà các bạn có điều kiện trải nghiệm với mẫu xe này, các bạn sẽ nhận ra được sự tương thích giữa ngoại hình và động cơ. Anh Ken thì có vẻ bí ẩn đấy, nhưng tiếc cái điều mà người tiêu dùng quan tâm đó là nội thất. Và rõ ràng là nội thất của BT50 nhìn đẹp mắt hơn hẳn. Và nó cũng một chút thú vị nữa là ngoài chuyện có cái vô lăng rất thuần Mazda thì tất cả những chi tiết còn lại của chiếc BT50 lại tiếp tục rất giống D-Max. Em có thấy thú vị không? Không, em thích dùng chung nền tảng nhưng mà nội thất thì lại phải khác. Để em xem, thế này thì phải trừ điểm BT50 rồi. Anh nghĩ là về những mẫu bán tải thì có lẽ chúng ta nên dừng lại tại đây thôi, vì thực ra thì cũng chưa ra mắt nên là bây giờ bán thì hơi sớm. Thế nên là bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua thông tin tiếp theo về loạt tin giảm giá xe. Các hãng xe thì có vẻ như là bắt trend Covid rất nhanh với nhiều mẫu xe giảm giá hấp dẫn. hai mẫu xe của nhà Hyundai là Elantra và Kona thì rất xứng đáng mức giảm giá. Kona thì giảm tới 40 triệu với sức ép đến từ đối thủ đồng hương là Kia Seltos và thậm chí đến từ cả chiếc Toyota Cross phiên bản G nữa. Còn với Elantra thì ngoại trừ năm ra mắt 2017 thu hút được rất nhiều sự chú ý, còn từ năm 2018 đổ về sau thì với tôi mẫu xe này luôn luôn chìm nghỉm trong danh sách những mẫu xe hạng C. Elantra thì em không thích lắm, còn Kona thì em thấy khá là đẹp. Option này cũng tốt, cũng giống như là cái video anh đã từng đánh giá trước đó là xe này chạy cũng rất hay, nên là hơi đáng tiếc cho Kona thật. Về Kona thì rõ ràng là những cái giá trị tốt của mẫu xe này vẫn còn đó, chúng ta sẽ không thể phủ nhận được, nhưng sự thay đổi nằm ở việc thị trường đang có nhiều cái lựa chọn khác thú vị hơn, mới mẻ hơn. Chưa kể đến những chiếc xe như là MG-ZS chẳng hạn, một chiếc crossover cùng phân khúc nhưng có giá bán bắt đầu giống như một chiếc xe hạng A. Tiếp đến thì sẽ là một chiếc xe mà nói thật lòng là em chưa gặp bao giờ. Suzuki Ciaz giảm giá 60 triệu đồng.
Không chỉ có Suzuki Ciaz mà ngay cả cái tên đang được coi là chủ lực của nhà Suzuki là XL7 cũng có một mức giảm giá nhẹ. Với mẫu xe này thì tôi đánh giá rằng XL7 có những cái giá trị khác biệt so với chiếc Xpander, nhưng bài toán đặt ra đó là Xpander xuất hiện từ quá sớm, tạo ra được một cộng đồng người tiêu dùng quá lớn mạnh, và đâu đó ở trong tâm trí người Việt Nam thì người ta vẫn thích tiêu dùng theo số đông nhiều hơn, và cuối cùng thì thực sự là rất khó cho XL7 để đối chọi được với chiếc Xpander. Và với em thì lý do nữa khiến cho Suzuki không mạnh đó là hệ thống đại lý. Rất là khó để tìm hay gặp đại lý của thương hiệu này. Trong khi đó thì Mitsubishi rõ ràng là nhiều đại lý hơn hẳn. Thế hệ thứ 11 của mẫu sedan hạng C này thì đã được chính thức bán ra ở thị trường Mỹ với mức giá từ 22.700 đô la, tức là khoảng đâu đó trên 520 triệu đồng. Nhắc tới giá Mỹ thì ai cũng thích rồi, nhưng mà thay đổi đáng nhắc tới ở đây đó là Civic mới thì nhìn già dặn hơn so với lại thế hệ cũ. Sự thay đổi này thì cũng khó để có thể nói được điều gì vì chúng ta chưa nhìn thấy mẫu xe này lăn bánh ở ngoài đường. Và rõ ràng là anh em sở hữu Honda Civic thế hệ 10 sẽ không ưa thích phong cách của thế hệ 11 lắm. Nhưng những thay đổi tích cực ở đây rõ ràng là cái tập khách hàng sử dụng Civic sẽ được mở rộng ra rất nhiều. Trước đây nhắc tới Civic thì người ta sẽ nghĩ tới những thanh niên khoảng 3x tuổi hoặc là những anh em nào có khoảng 4x tuổi nhưng mà tâm hồn hơi trẻ trung một chút xíu. Bây giờ thì rõ ràng là ngay cả những người tương đối là già dặn cũng có thể cầm lái mẫu xe này rồi. Thôi thì để bù đắp cho ngoại hình, động cơ 1.5 mới của Civic mạnh lên 10 mã lực và 20 Nm mô men xoắn. Về phần nội thất thì Civic trở nên gọn gàng, hiện đại hơn. Nhưng có một chi tiết mà chắc chắn là tất cả chúng ta đều không ưa thích, đó là cửa gió điều hòa kiểu hình tổ ong. Với kiểu cửa gió này thì anh cho rằng nếu mà anh có mua chiếc xe này về, anh sẽ dán ngay lên cái ô cửa và cấm mở cửa sổ, vì bụi vào thì không thể nào lau được ra. Thông tin cuối cùng ở recap số thứ 2 cũng tiếp tục là một cái tên xem cho vui, chiếc Kia Telluride. Mẫu xe này chưa biết đến bao giờ chúng ta mới có thể nhìn thấy nó lăn bánh ở thị trường Việt Nam, nhưng tại Mỹ thì nó đã có một phiên bản nâng cấp nhẹ mang năm 2022 rồi. Với phiên bản này thì những thay đổi đáng chú ý nằm ở việc lưới tản nhiệt thay đổi một chút xíu, logo Kia mới và một tính năng an toàn rất thú vị, đó là tự động giảm tốc khi các bạn dùng Adaptive Cruise Control mỗi khi xe tiến tới cua. Ngoài ra thì điều hòa tự động và màn hình giải trí kích thước lớn hơn 10 inch cũng được trang bị cho tất cả các phiên bản base. Mẫu xe to cao, lạ mắt và lực lưỡng của nhà Kia thì sở hữu động cơ 3.8 V6 với 291 mã lực và 355 Nm mô men xoắn. Các bạn cũng sẽ có hộp số tự động 8 cấp tùy chọn AWD và giá bán từ 33.000 đô tại thị trường Mỹ. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian đồng hành cùng chúng tôi trong series Recap. Nút đăng ký thì vẫn chưa thay đổi, ngay ở phía bên dưới, góc bên phải màn hình. Hy vọng là khoảng 10 phút vừa qua đã mang tới cho các bạn những cái giờ phút giải trí vui vẻ, những thông tin hữu ích và đặc biệt là xứng đáng với từng đồng Internet. Hẹn gặp lại anh em vào tuần sau với một video rất thú vị của chiếc Nissan Navara 2021. Xin chào.